phần tiếp theo của cái não này nó liên tục với cả não. Donc les limites théoriques, c'est à peu près le tronc occipital. Cái ranh giới mà lý thuyết đó là cái lỗ trở. Donc c'est une structure allongée comme un tuyau qui va donc du tronc occipital jusqu'en S1, jusqu'en L1, L2. L1, L2. Nó có hình gọi như là cái hình trụ đi tiếp từ cái liên tiếp với cả não ở lỗ trở đi xuống cái giới hạn dưới là L1 L2. Cette moelle elle est un tout petit peu plus large dans la région cervicale et lombaire. Il y a deux renflements d'où partent les racines, le plexus brachial et le plexus lombosac. Tủy sống có hai cái chỗ mà nó kích thước nó rộng hơn cái chỗ khác, gọi là hai cái phình, gọi là phình cổ và phình thắt lưng. Từ hai phình này, chỗ phình này là chỗ xuất phát cho các đám rối cánh tay và đám rối thắt lưng. La moelle elle se termine de façon pointue. Il y a une forme comme ça, pointue, en L2, L1, L2. Cái tủy sống nó kết thúc này một cách rất gọn, giống như hình nón ở vị trí là 1 và 2. Alors, entre chaque paire de vertèbres, il va sortir des nerfs rachidiens. Les nerfs rachidiens vont sortir dans les trous de conjugaison entre deux vertèbres à chaque niveau. Từ mỗi vị trí ở một cái vị trí liên đốt sống thì có các cặp dây thần kinh đi ra ở tủy sống. Alors à l'étage cervical, on a 7 vertèbres cervicales et on a 8 paires de racines cervicales. Ở vùng cổ thì chúng ta có 8 cặp thần kinh tủy cổ, vùng lưng thì có 12 cặp thần kinh lưng. Il y a une racine C8 qui naît entre les vertèbres C7 et D1. Cái thần kinh, cặp thần kinh cổ 8 thì nó nằm giữa cái đốt sống cổ 7 và ngực 1. Donc ensuite, on a 12 racines thoraciques, 5 lombaires, 5 sacres. Tiếp theo là có 12 thần kinh tủy ngực, 5 thần kinh tủy thắt lưng và 5 thần kinh tủy cung. Donc de temps en temps, il y a 2 racines qui sont soudées. Par exemple, L5 et S1 peuvent être soudées. On peut avoir des racines communes. Par exemple, la racine L4 et la racine L5, elles peuvent sortir par un trou, et le trou d'au-dessus, il n'y a pas de racine. Thần kinh dưới thì thường là các hai thần kinh, hai cái dãy này nó xuất phát chung trong cùng lúc, cùng một thân chung. Alors ça c'est la moelle épinière en T2, en T1. Đây là cái tủy sống trên đỉnh T2, đỉnh T1. La moelle elle se termine de façon progressive. Cái tủy sống nó kết thúc một cách dần dần. En L1, L2 à peu près, 5, 4, 3, 2, se termine à peu près en L1, L2. Và đây là một kết thúc ở vị trí là 1 và 2. En imagerie, on ne voit pas vraiment les renflements cervicales et lombaires, on ne les voit pas vraiment. Trên cái cổng từ trường học trên trần này chúng ta nhìn không rõ những cái phình cổ, phình thắt lưng. Sur les coupes sagittales, on ne fait pas la différence entre la substance grise et la substance blanche. Trên cái hình cắt cái sagittal chúng ta không thể phân biệt được cái trắng và xám. Vous voyez en dessous de la moelle, il y a du liquide céphalorachidien qui descend jusqu'en S2. Và chúng ta thấy là cái dịch não tủy nó bao quanh cái tủy sống xuống đến tận cái S2. Quand on fait une ponction lombaire, on la fait en dessous de L1 L2 pour ne pas piquer la moelle épinière. Và khi cái chọc dịch não tủy chúng ta chọc ở dưới mức L1, L2 thì do nó không chạm vào cái tủy sống. Alors là, vous voyez en T1, il y a une bande blanche qui correspond à de la graisse dans l'espace épidural. Trên cái một miếng dọc chúng ta thấy một cái dải trắng tăng tín hiệu, đây nó tương ứng với cả tầng trung vỡ ở ngoài mặt cứng. Dans la tête, la dure mère elle est collée à l'os. Dans la colonne, la dure mère n'est pas collée à l'os. Il y a un espace épidural avec de la graisse et des vaisseaux dedans. Ngược với cả cái trên não thì cái màng cứng ấy, nó dính sát vào xương, còn ngược lại ở tủy sống thì cái màng cứng không dính vào xương và nó được ngăn cách bởi lớp mỡ. Voilà, si on fait une coupe axiale, on passe par la région cervicale. Ở đây là hình ảnh ASEAN đi qua vùng cổ. On voit la moelle avec la substance grise au milieu, la substance blanche autour. Nó tủy sống với chất xám ở trung tâm và với chất trắng ở ngoài bi. La
La substance grise, elle a une forme de papillon. Cái chất xám tạo thành cái hình cánh bướm. Si on fait des coupes axiales en T2 étoiles, on voit la différence entre la substance grise qui est gris clair, la substance blanche qui est gris foncé. Trên một cái hình cắt ngang mà ASEAN qua tủy sống, hình T2 sao, chúng ta phân biệt rõ hơn cái chất xám thì có một tín hiệu trắng hơn và chất trắng một đen hơn. On voit qu'il y a un sillon médian antérieur, on le voit sur l'imagerie. Chúng ta thấy một cái rãnh trước trung tâm này kể cả trên cổng từ. Et puis il y a des sillons postérolatéraux qu'on voit pas bien dans l'imagerie. Còn các rãnh rãnh sau bên thì chúng ta nhìn không rõ trên cổng từ. Voilà encore des coupes axiales qui passent dans la région cervicale en T2 étoiles. Vẫn là các lớp cắt ASEAN T2 sao qua vùng tủy cổ. On voit bien la substance grise qui est gris clair, en forme de papillon. Chúng ta nhìn rõ cái chất xám nó có hình cánh bướm mà tăng tín hiệu. La substance blanche gris foncé autour. Còn chất xám thì chất trắng thì có hình xám đen xung quanh cái chất trắng. On devine les racines nerveuses antérieures et postérieures. Chúng ta đoán là có các cái rễ trước và rễ sau đi qua. On devine l'espace épidural avec de la graisse dans l'espace épidural. Chúng ta xác định đoán cái khoang ngoài màng cứng này. Donc là, vous voyez que les vaisseaux, ils apparaissent blancs, hein, mais c'est pas du spinéco, du turbospinéco. Hein, dans les séquences spinéco-turbospinéco, les vaisseaux qui circulent sont noirs. En écho de gradient, ces variables peuvent être blancs. Phía trước này nó là cái động mạch, nó tăng tín hiệu ngược với cả cái chuỗi xung spinéco thì tất cả những mạch máu là chạy nhanh thì đều tín hiệu màu đen. Còn trên cái T2 sau Galileo Echo thì tín hiệu mạch máu nó có thể trắng, có thể đen. Alors pendant la croissance, la colonne osseuse, elle grandit plus vite que la moelle épinière. Hein, l'os grandit plus vite que la moelle épinière. Trong quá trình phát triển thì cái cột sống này nó phát triển nhanh hơn là cái tủy sống. Alors, souvent chez le nouveau-né, la moelle se termine un peu plus bas en L2, L3. Khi mà ở cái trẻ mới sinh sau sinh thì thường cái tủy sống nó kết thúc ở vị trí rất thấp, thường là 2 là 3. Petit à petit, la moelle va remonter un peu. Dần dần cái tủy sống nó nâng cao dần đến mức là 1 là 2 là trưởng thành. Alors les nerfs qui naissent dans la région cervicale, ils ont un trajet horizontal. Cho nên những cái dãy thần kinh ở mút cổ thì nó xuất phát đi ngang. Et les nerfs qui naissent dans la région lombaire, ils sont verticaux. Và ngược lại những cái rễ ở vùng thắt lưng này thì sẽ có cái xuất phát này nó đến xiên dọc. Les nerfs qui naissent en dessous de la terminaison de la moelle, on appelle ça la queue de cheval. Những cái rễ mà ở phía dưới của cái nón tủy người ta gọi là cái hình đuôi ngựa. Vous savez qu'à chaque nerf correspond à un territoire sensitif et moteur. Mỗi một cái thần kinh thì có cái vùng tương ứng vận động và cảm giác tương ứng. Donc là, on a les territoires sensitifs, par exemple. Et chez quelqu'un qui a une lésion de la moelle, une paraplégie, on va tester la sensibilité et on saura à quel niveau de la moelle est la lésion. Đây là cái sơ đồ cảm giác. Nếu mà một người bị liệt vào một vị trí tủy sống ở đấy thì người ta sẽ tiến hành thử cảm giác, khám cảm giác tương ứng các vùng để xác định cái vị trí tủy tổn thương tương ứng. Voilà, donc je vous rappelle qu'on a 7 vertèbres cervicales, mais on a 8 racines cervicales, et qu'il y a une racine C8 qui naît entre la vertèbre C7 et la vertèbre B1. Nhắc lại rằng là chúng ta có 7 đốt sống cổ, nhưng chúng ta có 8 cái cặp thần kinh tủy cổ, và cái thần kinh tủy cổ số 8 này nó xuất phát giữa C7 và ngực 1, cổ 7 và ngực 1. Donc à l'étage cervical, le nerf porte le nom de la vertèbre du dessous. Cho nên là ở cái vùng cổ thì cái dây thần kinh tủy cổ nó sẽ mang tên của đốt sống ở phía dưới nữa. Il y a plus d'électricité.
Et puis donc, il y a l'étage dorsal. cái đốt sống ở phía trên của nó. Alors, il faut bien comprendre que la tête et la colonne, ça communique par le occipital. Và cần ghi nhớ rằng cái não và tủy sống nó liên kết với nhau, liên tục với nhau qua cái lỗ chẩm. Quand on a une méningite, on a des douleurs dans la tête, et on va faire une ponction lombaire pour récupérer des microbes qui circulent avec le liquide rachidien. Cho nên là khi có cái viêm màng não thì người ta tiến hành chọc trên não tủy thì người ta sẽ có thể lấy được cái tế bào nó di chuyển trong cái não tủy, còn não và còn tủy sống. Pour les métastases, c'est pareil. On peut avoir des cellules qui vont se détacher d'une tumeur cérébrale et tomber dans la colonne. Tương tự với các di căn trong não, ví dụ trong u não có thể tìm được cái tế bào di căn ở trong cái dịch não tủy. Ça, c'est très fréquent chez les tumeurs cérébrales de l'enfant. On fera toujours un bilan de la colonne pour rechercher des métastases dans une tumeur cérébrale de l'enfant. Điều này thường xảy ra ở những u não ở trẻ em. Thường thì u não trẻ em thì sẽ có những cái di căn mà xuống tủy sống qua đường dịch não tủy, cho nên là với những u não ở trẻ em thì ta thường làm cái bi lăng bằng cái chọc dịch não tủy để tìm xem có di căn xuống dưới không. Vous avez compris que dans la tête, il n'y a pas vraiment d'espace extradural, sauf s'il y a un hématome. Il n'y a rien entre la dure mère et l'os. Par contre, dans la colonne, il y a un espace extradural avec de la graisse et des vaisseaux. Và ở não thì chúng ta không có cái khoang gọi là không có khoang màng cứng, tại vì màng cứng nó gắn chặt với xương. Ngược lại thì ở tủy sống có khoang màng cứng, thì ở giữa màng cứng và xương thì có cái lớp mỡ. Et quand on aura une pathologie osseuse comme une métastase vertébrale ou une pathologie discale comme une spondylodicite, on pourra avoir la tumeur qui s'étend dans l'espace épidural facilement. Cho nên khi có bệnh lý của xương, ví dụ như một cái di căn hay bệnh u xương hoặc là một cái viêm nhiễm như là viêm cột sống nhiễm đệm thì có thể cách tổn thương này lan vào cái khoang ngoài màng cứng dễ dàng. Alors, parfois, la graisse épidurale, il y en a beaucoup chez les personnes qui sont obèses, qui sont sous traitement corticoïde. On peut avoir un épaississement de la graisse dans l'espace épidural et ça peut même parfois comprimer un peu la moelle. Và đôi khi ở những người béo, béo phì hoặc là những người mà điều trị corticoid kéo dài thì có rất nhiều mỡ ở khoang ngoài màng cứng, và đôi khi cái mỡ này nó cũng có thể gây chèn ép tủy sống. Voilà, je crois qu'on va terminer là parce que c'est un petit peu long. C'est sérieux. Alors On va terminer là pour ce matin. Cet après-midi, on parlera du scanner et de l'IRM, surtout des différentes séquences d'IRM, différentes techniques d'IRM. Chúng ta buổi sáng nay kết thúc đây, buổi chiều nay chúng ta sẽ nói về cái chứa về cái cổng từ của não, các kỹ thuật của cổng từ. CD nhưng chủ yếu là cổng từ. Ok, ngủ.